chào tất cả mọi người. Hôm nay chúng tôi sẽ bắt đầu ngồi review xem tất cả sự thay đổi thành công và ngoạn mục trong group Healthy Life with Hana Giang Anh trong tuần vừa rồi như thế nào nhé. Cái video này chắc chắn sẽ giúp tạo động lực giảm cân, động lực tập luyện, tăng cơ giảm mỡ và thay đổi quá trình thay đổi gọi là cái thói quen sinh hoạt cho rất nhiều bạn luôn. Hãy cùng mình xem nhé. Tuần nào cũng có những cái bạn up rất nhiều bài xịn sò lên trên này. Nếu mà các bạn muốn tham gia vào group này thì các bạn hãy click vào cái link mình để ở phần caption nhá. Cái link nó tên là Healthy Life with Hana Giang Anh. Bởi vì có nhiều bạn bảo là không tìm được group nên các bạn chỉ cần click vào thôi nha. Bạn đầu tiên thay đổi trong thời gian này rất nhiều. Đấy chính là bạn Lê Huyền Trang. Sau gần 5 tháng nỗ lực của bản thân thì em từ một đứa 1m55, nặng 56 cân, mẹ của hai nhóc, nghe đến cân nặng là biết em tròn cỡ nào rồi đấy. Tập thân trên và bụng, sau đó em có tập aerobic cơ mà nhún nhảy giật bụng em tức bụng quá, không tập được. Sau đó em tìm tên Hana và tập theo. Em có tập của một bạn khác nữa nhưng tập theo Na nhiều hơn. Và đây là kết quả của em, tuy chưa mỹ mãn, đẹp như mọi người, cơ mà nó là nỗ lực lớn của em và chưa bao giờ em tập thể dục và tập kiên trì như vậy. Cân nặng của bạn giảm từ 56 xuống 48,3 cân, có nghĩa là giảm 12 cân. Trước tập eo 77, giờ eo 64cm, có nghĩa là eo giảm 13cm. Bụng giống 88 nay còn 75 là cũng giảm 13cm. Mông bị giảm đi mà không sao, vì em thấy mông săn chắc hơn trước rất là nhiều, nhìn cao hơn một chút. Em sẽ cố gắng. Cảm ơn Hana rất là nhiều. Cảm ơn Huyền Trang rất là nhiều và chúc mừng bạn vì sau 5 tháng bạn đã giảm được đến 13cm eo. Đây là một con số rất nhiều và mình tin là nếu bạn bè hoặc người thân của bạn nhìn bạn ở ngoài đời thì sẽ thấy là như một con người khác luôn ấy. Các bạn cứ tưởng tượng xem là 13cm eo thì nó nhiều đến mức độ nào các bạn. Nó sẽ thay đổi hoàn toàn cơ thể của mình luôn ấy. Bạn này thì bạn ấy không up rõ ảnh lên nên là chúng ta sẽ không thấy rõ được. Và đây là nỗ lực trong vòng 5 tháng của bạn ý. Rồi, hiện tại thì Na thấy là có vẻ là bạn vẫn chưa tập theo lịch tháng của Na. Nên nếu như mà được gợi ý cho bạn thì Na khuyên là hãy tập theo lịch tháng của Na. Bởi vì nếu các bạn mà chỉ chọn những cái bài random ngẫu nhiên của mình hoặc là các bạn khác ở trên mạng thì bạn sẽ khó để có thể tìm được bài tập chất lượng. Vì đôi khi ấy, ở trên mạng các bạn thường chọn những cái bài tập mà có cái tiêu đề nghe nó giật tít hoặc là nghe nó có vẻ là nó sẽ giảm cân hiệu quả, đúng không? Ví dụ như là bài tập siêu đốt mỡ, bài tập siêu đốt calo, bài tập kiểu giảm bao nhiêu cân trong một tháng, hoặc là bài tập đốt 500, 600 calo, 1000 calo gì đấy. Thì các bạn rất là dễ bị chọn bài tập dựa theo cái tiêu đề của video. Nhưng nếu các bạn tập theo lịch tháng của Hana Giang Anh ấy, thì mình chọn cho các bạn những cái bài tập chất lượng nhất, những cái bài tập mà nó thực sự sẽ đem lại hiệu quả cho các bạn, không cần biết tiêu đề của bài tập đấy là cái gì. Thứ hai là Na đã sắp xếp sẵn cho các bạn là ngày nào tập cái gì, tập trong vòng bao nhiêu phút. Thứ hai, thứ tư, thứ sáu thì tập cardio, còn thứ ba, thứ năm, thứ bảy thì tập strength chẳng hạn như thế. Thì giống như là bạn có một huấn luyện viên sắp xếp sẵn lịch cho bạn để có thể đạt được hiệu quả rồi. Vậy nên nếu như mà cái thời gian tiếp theo ấy bạn thay đổi và tập theo lịch tháng của Na thì Na chắc chắn là nó sẽ còn hiệu quả hơn nữa luôn nhá. Tiếp theo là bạn Nguyễn Thu Phương Uyên. Bạn Phương Uyên thì nhìn cái ảnh là đã thấy rất là bất ngờ rồi. Mọi người hãy nhìn bụng của bạn ý này. Bụng của bạn ý là bây giờ có eo nhá, xong rồi có cơ bụng nhá, rốn rất là nhỏ xinh luôn, đùi và bắp chân trông cũng bé hẳn lại. Cái bài post của bạn Phương Uyên ở trên group Healthy Life Hana Giang Anh có tận 3,6 nghìn lượt tương tác và 106 bình luận, rất nhiều lượt tương tác luôn, đúng không? Phương Uyên đã tạo được động lực cho rất nhiều bạn để các bạn thấy rằng là các bạn ấy cũng có thể làm được đấy, nhiều tương tác thế này cơ mà. Tạo động lực cho mọi người cố gắng tập luyện. Xin chào tất cả mọi người, lại là em đây. Chắc sẽ có nhiều chị trong group biết em qua bài giảm cân thành công còn 54 cân hồi 16 tháng 8. Đợt đó tuy là em giảm thành công nhưng bụng vẫn còn khá nhiều mỡ, chủ yếu là có vòng eo. Nhưng ngày hôm nay em đã tự tin hơn vì giảm thêm được 3cm. Eo em hiện tại là còn 62cm, rất là nhỏ. Và mọi người biết điều gì đặc biệt không? Đó là em vẫn 54 cân. Em đã thoát ra được sự ám ảnh về cân nặng và thay vào đó là chú trọng về tỷ lệ cơ thể. Mọi người thấy chưa? Điều quan trọng nhất đấy chính là chúng ta hãy đo số đo 3 vòng của mình trước cái thời gian mà bạn bắt đầu tập, và sau đó khoảng 1 tháng thì bạn đo lại. Thứ hai là các bạn hãy chụp ảnh lại cơ thể của mình cùng một ánh sáng, cùng một khung giờ, cùng một góc, và tốt hơn hết là cùng một bộ quần áo. Sau đó 1 tháng các bạn chụp lại, các bạn sẽ thấy cơ thể của mình nó có khác hay không. Chứ các bạn quan trọng đến cân nặng. Vì ví dụ như bạn này tỷ lệ của cơ thể thay đổi, có nghĩa là tăng cơ và giảm mỡ thì nó sẽ giữ nguyên là 54 cân hoặc thậm chí là còn tăng cân nữa. Nhưng mà eo lại bé đi 3cm thì mọi người phải biết là người nó đẹp lên, nó săn chắc lên nhiều như thế nào. Rõ ràng là từ một bạn mà bụng đang bình thường ấy thành một người có cơ bụng luôn, nhìn rất là đẹp, mọi người công nhận không? Đấy, chúc mừng Phương Nguyên nhá. Đây là một cái hành trình thay đổi cơ thể cực kỳ
chuẩn xác và tạo được động lực cho nhiều người. Hy vọng em có thể tiếp tục duy trì cái thời gian tiếp theo, tập luyện nhiều hơn, tăng cơ giảm mỡ nhiều hơn thì người của em nó sẽ tiếp tục đẹp hơn em ạ. Bạn tiếp theo đấy là bạn Kim Chi. Một chút cố gắng sau bao nhiêu đấy, 3 tháng nghiêm ngặt với bản thân. Năm nay con chỉ mới là một cô gái 16 tuổi thôi, bước vào môi trường cấp 3, một môi trường hoàn toàn mới khiến con rất bỡ ngỡ. Chính bản thân con đã là nạn nhân của body shaming, từng bị bạn bè xa lánh, anh chị em xung quanh chê con là một con lợn, rồi béo thế thì ai chơi, ăn uống bị nói rất nhiều, con đã khóc và bất lực. Nhưng cô Hana Giang Anh đã là động lực lớn khiến con cảm thấy mình cần phải cố gắng để hoàn thiện bản thân hơn. Đây là kết quả con mới đo 2 ngày trước. Eo từ 79 xuống 70, eo giảm được 9cm. Đùi từ 62 xuống 7 là giảm được 5cm. Bụng 80 đến 75 là giảm được 5cm. Và cân nặng là giảm từ 18 xuống 65 là 13 cân, rất là nhiều. Đây là kết quả của bé trong vòng 3 tháng nha mọi người. 3 tháng mà giảm được 13 cân và giảm được đến 9cm vòng eo là một con số rất lớn luôn. Con theo cô từ những bài tập cardio, dance và workout, siết mỡ. Mới đầu thì thật sự con rất nản, nhưng ngày qua ngày nỗ lực đến bây giờ con đã cảm thấy tập luyện là một điều không thể thiếu, giúp con yêu đời hơn và làm việc gì cũng rất nhẹ nhàng. Theo đó là chế độ ăn uống giảm tinh bột và ăn nhiều đạm chất xơ. Con rất cảm ơn cô Hana và các cô trong group đã chia sẻ những bài tập và chế độ ăn bổ ích để giúp con có được một thân hình như ngày hôm nay. Con sẽ cố gắng hơn nữa để đạt được như ý muốn ạ. Chúc mừng 16 tuổi mà đã thay đổi cơ thể rất là thành công. 16 tuổi là một cái ngưỡng tuổi là khá là nhạy cảm, bởi vì mình đến một cái môi trường mới, mình lên cấp 3, có bạn bè mới xung quanh và ai cũng muốn gây ấn tượng với những cái người xung quanh, đúng không? Để có được những mối quan hệ nó tốt đẹp trong cái khoảng thời gian cấp 3 ấy. Khi mà mình thay đổi được nhiều như thế này thì chắc chắn là cái quãng đường phía trước của con ấy nó sẽ có nhiều cơ hội hơn này. Thực ra thì cái cấp 3 là một cái giai đoạn nó rất là nhạy cảm với các bé, bởi vì là xung quanh có rất nhiều những người bạn mà tụi nó còn chưa lớn, chưa trưởng thành, nên chúng nó hay body shaming nhau, hay lôi nhau ra làm trò cười và trò đùa. Khi mà người ta lớn lên rồi thì người ta sẽ không làm điều đấy nữa, nhưng mà cái tầm cấp 2, cấp 3 là chuyên gia luôn. Tất cả những cái sự gọi là bạo hành học đường này, hay là những cái tổn thương sâu sắc thì Na thấy nó đều đến từ cái khoảng thời gian là cấp 2 hoặc là cấp 3. Vậy nên là khi mà Kim Chi có thể thay đổi được thì chắc chắn là cái quãng đường tiếp theo, cái quãng thời học sinh tiếp theo của bé nó sẽ rộng mở hơn rất là nhiều. Nên là cô chúc mừng Kim Chi. Cô có muốn nhắc nhở Kim Chi một xíu là Kim Chi giảm như này là giảm rất là nhiều nha bé. Bé hãy nhớ rằng là cần phải tập theo lịch tháng của cô để cơ thể của mình, tức là bé gần 80 cân đúng không? Thì khi mà bé giảm cân là bé sẽ giảm rất là nhiều nước và giảm rất là nhiều mỡ. Bây giờ là bé đã giảm xuống 65 cân rồi, bé sẽ còn một cái chặng đường nữa để giảm tiếp tục xuống khoảng tầm 58 cân hoặc là 55 cân, đúng không? Thì cơ thể nó sẽ đẹp hơn, săn chắc hơn. Nhưng mà cái giai đoạn tiếp theo này nó mới là cái giai đoạn khó này. Vì những cái bạn mà nặng cân ấy, khoảng tầm 80 cân thì cái thời gian đầu bạn giảm rất là nhanh, vì là nó là do giảm nước. Bây giờ ấy, nó sẽ giảm chậm lại. Cái quá trình tự nhiên nó là như thế nhá, đừng sốt ruột. Nhưng mình cần phải thay đổi mục tiêu. Đấy là mình phải tăng cơ giảm mỡ, chứ mình không cần giảm cân nhanh như trước nữa. Thì cơ thể của mình mới đẹp được. Và mình phải thay đổi cái chế độ tập. Nếu mà ngày trước con hay tập những cái bài cardio của cô ấy, thì bây giờ con cần phải tập theo lịch tháng. Bởi vì con cần tập thêm những cái bài tập strength, nó giúp tăng cường sức mạnh cơ bắp. Nó sẽ làm cho ba vòng của con nó săn chắc hơn, người của con nó đẹp hơn, mà con không cần phải giảm cân nhanh. Nếu tiếp tục giảm cân nhanh ấy, thì đến một giai đoạn nào đấy con sẽ bị nản, bởi vì tiếp theo nó sẽ không giảm nhanh như lúc đầu nữa đâu. Nên là hãy chịu khó tập theo cái lịch tháng của cô, tập hết bài. Cô biết là cấp 3 ấy, thì phải đi học nhiều, và các con còn có nhiều những cái chuyện, những cái mối quan hệ, những mối quan tâm khác nữa. Nhưng mà con thực sự là hãy tập trung dành thời gian để thay đổi thêm cái giai đoạn 2 nhé. Khi nào mà được 55 hoặc 58 cân thì báo cho cô biết nha. Hoặc lại bé Kim Chi ở trên group Healthy Life Hana Giang Anh nhá. Và nếu mà con cần cô giúp đỡ gì thì con cứ up bài lên trên group để hỏi cô nha. Bạn tiếp theo nào. Bạn này up bài rất là dài luôn. Bạn Minh Phượng. Mình phải chia ra làm 3 cái tấm ảnh để cho mọi người đọc. Mình cùng bắt đầu xem nhá. Minh Phượng là một bạn mà up bài lên được tận 2,5 nghìn lượt thích và 75 bình luận. Bởi vì hành trình giảm cân của bạn ý là rất ngoạn mục.
bạn ấy giảm được 16 cân trong suốt cái mùa Covid. Và điểm quan trọng là thời gian đầu thì bạn ấy kết hợp với chế độ ăn keto. Sau đó thì bạn ấy đã thay đổi là bạn ấy calorie deficit, có nghĩa là thâm hụt calo. Lượng calo vào nhỏ hơn lượng calo đốt ra là được. Bạn ấy tính calo. Và bạn ấy ăn tất cả mọi thứ hơi giống chế độ eat clean, nhiều rau xanh, protein, ít tinh bột lại, ít các loại hoa quả nhiều đường, hạn chế tối đa đồ ngọt và đồ hộp chế biến sẵn, giữ lại vị nguyên bản của thức ăn, chủ yếu là lượng và ít chảo. Thế nên cứ mỗi lần đi ra ngoài hàng ăn thì pass sẽ là cho cháu một bát 3 chấm gì đấy, ít bánh. Chế độ ăn đấy bạn vẫn áp dụng đến tận bây giờ. Thì cái giai đoạn 2 bạn đã giảm được thêm 10 cân, chắc là lúc đầu giảm 6 cân, sau đó thì giảm thêm 10 cân trong vòng 10 tháng. Đây là một con số rất là nhiều, 16 cân nó sẽ giúp thay đổi cả cơ thể. Mọi người có thể nhìn cái ảnh của bạn ấy, cùng là cái mũ đấy, cùng là những cái bộ áo, cái quần đấy, nhưng mà trông bạn ấy đã như một người khác rồi. Và điểm đặc biệt là bạn ấy rất là tươi. Kể cả cái hồi mà bạn ấy giảm cân hay là cái hồi mà bạn chưa giảm cân thì bạn ấy luôn luôn giữ được một cái nụ cười rất là tự tin, rất là tươi tắn ở trên môi. Bạn gái này là một bạn gái rất là đặc biệt. Bạn ăn keto, sau đó thì bạn ấy đổi sang eat clean. Nhưng mà bạn ấy bảo là đây hoàn toàn là giảm cân không theo tập luyện, có nghĩa là chỉ kết hợp chế độ ăn thôi. Chúc mừng Minh Phượng vì cái sự thay đổi rất là ngoạn mục của bạn. Và cũng cảm ơn bạn vì đã viết một cái bài rất là dài để có thể truyền động lực đến cho chị em ở trong group Healthy Life với Giang Anh. Na cảm ơn Minh Phượng vì sự chia sẻ của Phượng. Chúc mừng Phượng, bạn thay đổi rất là nhiều. Na nghĩ là để giảm được 16 cân thì Phượng có lẽ là đã rất là vất vả. Và nhìn hình ý, thì Na thấy nó như là hai người khác nhau ấy. Phượng gần như là kiểu từ một cái tạng người là to to đầm đầm, xong rồi biến thành một cô gái rất là dày gầy. Và trông mặt của Phượng ấy, nó còn kiểu khi mà giảm cân xong nhìn mặt V-line rõ ràng luôn, trông cười tươi, xinh rất xinh. Nhưng mà Na muốn gợi ý cho bạn Phượng, nhắc nhở. Bây giờ là bạn 46 cân đúng không? Đúng rồi, giảm từ 62 cân xuống 46 cân. Thì 46 cân là một con số khá thấp. Và bởi vì bạn không tập luyện ấy, nên là bây giờ thường là nó sẽ chững ở đấy, nó sẽ không thay đổi gì nữa cả. Và Phượng có bảo là cơ thể của Phượng nó không được săn chắc, mỡ đùi, mỡ bụng vẫn có, đúng không? Và cơ thể nó cũng nhão nữa. Thì lý do chắc là Phượng và tất cả mọi người cũng biết rồi, đấy là mình không tập luyện. Khi mình không tập luyện, mình không thể tăng và phát triển được cơ bắp. Thế nên là người của mình ấy, dù mình có giảm cân, nó cũng sẽ phẳng lì. Bởi vì cơ thể của mình nó nhiều mỡ, nó ít cơ. Cơ bắp mọi người ăn thịt bò đúng không? Mọi người cầm cái tảng gân bò lên ấy, mọi người thấy cái gân đùi bò nó là một cái búi hình như này. Đấy, cái cơ bắp là nó hình thù như thế, nó sẽ tạo nên cái đường cong trên cơ thể của mình. Còn nếu mà bạn chỉ giảm cân thông qua chế độ ăn mà bạn không tập thì người bạn cũng không được. Bởi vì mỡ các bạn cầm cái miếng thịt chân giò mỡ lợn lên thì các bạn sẽ thấy nhão. Và không ai trong chúng ta muốn cơ thể của mình nó bị nhão cả. Điều quan trọng hơn hết đấy là nếu mà bạn không tập luyện thì bạn sẽ không thể tăng cường trao đổi chất được. Và nếu như bạn muốn tiếp tục giảm cân ấy, thì bạn sẽ càng ngày càng phải ăn ít đi, càng ngày càng phải ăn ít đi. Thế là đến một mức nào đấy nó sẽ chững lại mà bạn lại cứ phải ăn ít, nên là nó sẽ không còn vui và hạnh phúc nữa. Nên bây giờ mình nghĩ là khi bạn 46 cân rồi, bạn nên đặt ra một mục tiêu mới. Tức là quá trình giảm mỡ, giảm cơ, đúng không? Bây giờ bạn hãy đến một cái giai đoạn 2 là cái giai đoạn mới. Mình tự đặt ra một cái mục tiêu mới cho bản thân mình, đấy là tăng cơ và giảm mỡ. Tăng cơ giảm mỡ thì Na nghĩ là với thân hình bây giờ của bạn ấy, bạn nên tăng lên khoảng tầm 2 cân nữa, 48 đến 49 cân. Nhưng mà người nhiều cơ bắp và săn chắc bằng cách là chúng ta tập luyện. Khi tập luyện, tập theo lịch tháng beginner, các bạn có thể sẽ bắt đầu đói hơn này, các bạn sẽ ăn nhiều hơn. Thì lúc đấy hãy tập trung ăn nhiều protein để nó xây dựng cơ bắp. Và các bạn sẽ cảm thấy là mình hạnh phúc hơn vì bạn được ăn nhiều hơn và bạn cảm thấy khỏe mạnh hơn nữa. Khi mà tăng trao đổi chất, cơ thể bạn nó sẽ khỏe hơn. Đấy là cái gợi ý của Na cho cái mục tiêu tiếp theo của bạn Phượng. Tiếp theo nhá, người tiếp theo chính là Thảo Phương Nguyễn. Thảo Phương Nguyễn là một chị mà mình ấn tượng vì chị đã 36 tuổi rồi, có một em bé và dáng chị rất là đẹp, là chị có một cái form cao 1m7 như người mẫu luôn. Chị giảm từ 60 cân xuống còn 53,3 cân trong 3 tháng, là từ tháng 3 đến tháng 6. Đúng rồi, 3 tháng là giảm được 7 cân, thế là khá là nhiều, rất là ngoạn mục luôn. Các bạn có thể nhìn cái ảnh của chị ý này, từ tháng 3 đến tháng 9 nhé, 6 tháng. Ngày xưa thì chị ý gầy, nhưng mà người hơi skinny fat ấy, kiểu như là nhiều mỡ. Bây giờ thì chị ý vẫn gầy, nhưng mà người săn và cái bụng rất là lean,
trông bụng không khác gì mấy chị siêu mẫu ở nước ngoài luôn. Chúc mừng chị Thảo Phương rất là nhiều. Na thấy chị rất là đẹp. Chị Thảo Phương là một chị lớn tuổi nhưng mà có cái form người rất là đẹp. Nếu mà được khuyên chị thì Na khuyên là chị nên tăng thêm một vài cân nữa và tập và ăn nhiều protein hơn để chị có thể tăng lên khoảng tầm 55 đến 56 cân, nhưng mà cơ thể của chị nó nhiều cơ thì trông chị sẽ sexy và đẹp hơn rất là nhiều nếu như mà chị muốn. Còn nếu không thì mình tiếp tục giữ thôi. Và Na hy vọng là chị có thể tập thật là nhiều những cái bài strength, có nghĩa là bài cơ bắp. Vì khi mà chúng ta bắt đầu đến độ tuổi lão hóa ấy, là các tế bào lão hóa nó sẽ xuất hiện, nó sẽ làm mất đi cái lượng cơ trong cơ thể của mình. Và đấy là lý do mà càng lớn tuổi thì da của mình, không phải da mà chân của mình cứ bắt đầu teo teo lại ấy, mọi người. Nên là chị muốn tập cơ và tập kháng lực vào để cho người nó dày hơn, nó đầy đặn hơn, nhìn nó tràn đầy sức sống và trẻ hơn nhá chị nhá. Và một bạn cuối cùng, đấy là bạn Trà Giang. Bạn Trà Giang có cơ bụng đỉnh cao luôn, mọi người nhìn thấy không? Bạn ấy bảo là đây là cơ bụng của bạn ấy sau khi tập xong bài 12 phút Advance và hit 30 phút của Inspire, múi lộ hết cả lên luôn. Đúng này có vẻ bé giảm từ 58 xuống 50 cân là sau 4 tháng thì là giảm được 8 cân. Một con số rất là lành mạnh, không giảm quá nhiều. Bạn ấy vẫn gặp vấn đề về chế độ dinh dưỡng vì bây giờ càng ngày thì càng khó ăn clean hơn. Bạn ấy nhanh đói, buổi chiều đến thì hay thèm đồ ngọt. Bạn biết tại sao như thế không? Sau một thời gian tập ấy thì khi mà bạn tập quen rồi, cơ thể của bạn nó tăng trao đổi chất, lúc đấy bạn sẽ cần nhiều chất dinh dưỡng hơn nạp vào cơ thể. Và cái việc đó ấy là một cái minh chứng cơ thể đang báo hiện cho bạn rằng là bạn đang ăn không đủ chất hàng ngày. Thế nên là khi mà chúng ta tập luyện ấy, là chúng ta cũng thường là sẽ phải ăn nhiều hơn so với bình thường nha các bạn. Ăn nhiều, tập nhiều, người sẽ đẹp, chắc chắn luôn. Các bạn không cần phải giảm cân. Đôi khi các bạn tăng cân lên một tí, nhưng mà các bạn tăng cơ, các bạn cảm thấy khỏe hơn và chắc chắn là các bạn sẽ đẹp hơn. Không cần phải giảm cân nữa. Như bạn này cơ bụng đã rất là rõ rồi. Bây giờ bạn hãy tập trung vào ăn nhiều hơn giúp mình, và đặc biệt là ăn nhiều protein hơn, ăn nhiều thịt hơn, ăn những cái đồ ăn mà nó có nhiều chất dinh dưỡng ấy, như kiểu là cơm, khoai, rau, hoa quả và protein, các loại thịt, cá, trứng, sữa nhá. Đấy gọi là đồ ăn chất lượng. Khi mà bạn nghĩ là bạn thèm ngọt, thật ra là cơ thể của bạn đang đánh lừa bạn ấy. Tức là bạn đang đói, có thể là đang đói, đang khát nước, xong rồi là bạn sẽ nghĩ về đồ ngọt, thế bạn nghĩ là bạn đang thèm ngọt. Thực chất là không phải như thế. Khi mà bạn thấy thèm ngọt thì bạn hãy ngồi xuống, bạn uống thử giúp Na 500ml nước. Sau đó các bạn ăn một cái bữa ăn đầy đủ chất dinh dưỡng như Na vừa mới nói, rồi các bạn nghĩ lại xem còn thèm ngọt nữa không. Chắc chắn lúc đấy không thèm ngọt nữa luôn. Nên là đừng để cơ thể của mình nó đánh lừa mình. Nó không phải là mình thèm ngọt đâu, mình đang bị thiếu chất, mình đang ăn không đủ, nên mình hãy ăn chất lượng hơn giúp Na nhá. Rồi, đấy là tất cả những cái feedback của Na dành cho sự thay đổi và thành quả tập luyện của các bạn trên group Healthy Life with Hana Giang Anh. Cái tuần này Na rất là vui vì có nhiều bạn up bài hơn này, nhiều bạn tạo động lực cho người khác hơn này, và cộng đồng Healthy Life with Hana Giang Anh đang ngày càng một lớn mạnh. Cái group này đã lập ra được hình như là 5 năm gì đấy rồi, và Na rất là tự hào với tất cả mọi người vì trong suốt 5 năm vừa rồi ấy, không có ngày nào là không có bài up lên cả. Những cái người thay đổi rất là ngoạn mục ở đây, xong về sau có nhiều bạn ấy out khỏi group rồi, bạn ấy cũng đi truyền cảm hứng lại giống như Na, cũng thành fitness influencer và giúp đỡ được rất nhiều những người bạn, những người khác ở trong cộng đồng luôn. Đấy thì Na rất là tự hào với cộng đồng của mình. Hẹn gặp mọi người vào tuần sau Na sẽ lại tiếp tục quay video để review lại những cái feedback mới của các bạn trong group nhé. Bye bye.